Chúng hấp thụ ánh sáng đến từ những vì sao để mang năng lượng đến với thế giới của chúng ta. Chúng tạo ra bầu không khí, mang đến sự sống cho muôn loài. Chúng tô điểm lên bề mặt trái đất và chi phối vòng đời của tất cả các loài động vật, kể cả tổ tiên loài người chúng ta. Đây là một câu chuyện hoàn toàn mới về trái đất. Câu chuyện được kể qua những thước phim ấn tượng lần đầu tiên được ghi lại. Chương trình này sẽ chỉ nhắc đến một dạng thực vật. Một loài cây vẫn bị chúng ta xem thường, nhưng có lẽ nó là loài đóng vai trò quan trọng nhất trong tất cả. Nó đã vươn lên thách thức phần còn lại của vương quốc thực vật, bao phủ khắp bề mặt hành tinh và không ngừng giúp loài người khai hóa nền văn minh. Đây là câu chuyện về những cây thân cỏ. Trải qua hàng triệu năm từ khi khủng long và những khu rừng nguyên sinh còn làm bá chủ trên mặt đất. Đó là những loại cây ưa khí hậu ấm áp, có mặt ở hầu hết mọi nơi trên trái đất. Ta hãy thử tưởng tượng đó là khi hai cực của trái đất không hề có băng giá mà lại được bao phủ bởi những rừng cây. Chào mừng các bạn đến với hành tinh của các loài thực vật. Ngày nay ở đâu đó trên trái đất vẫn còn lưu lại những vết tích của các thảm rừng cây. Và tại đây, Đông Phi là một trong những nơi để lại nhiều ấn tượng nhất. Rừng mưa nhiệt đới Kaisero nằm bên ngoài những vùng đồng bằng khô cằn của Kenya. Khu rừng bấy lâu nay vẫn ẩn mình sau làn hơi nước dày đặc. Ở đó, cây xanh nắm quyền thống trị bởi khu rừng đã cho chúng sức mạnh để vươn lên ngày càng cao hơn nữa và thoải mái hưởng thụ ánh nắng mặt trời mà bất cứ loài thực vật nào cũng cần. Khi xuống thấp hơn, chúng ta sẽ chứng kiến tận mắt những cây thân lớn cậy thế bắt nạt và che hết ánh sáng của mọi vật bên dưới. Nhưng thực tế cũng không đến nỗi quá bi đát như vậy. Những tia nắng vẫn xuyên qua chiếu xuống tầng dưới của khu rừng. Và những tia sáng quý giá ấy đã tạo nên môi trường sống cho một loài thực vật mới. Một ngày nào đó nó sẽ vươn lên và tiếp quản những thân cây to lớn kia. Vậy làm thế nào mà các nhà khoa học tìm ra danh tính của kẻ thách thức này? Tất cả là nhờ những con khủng long. Đây là một con khủng long chân thằn lằn. Nhưng các nhà khoa học không hứng thú lắm với loài khủng long. Điều mà họ quan tâm nhất chính là phân của chúng, hay như cách họ vẫn gọi là sỏi phân. Các nhà khoa học rất yêu thích những viên phân hóa thạch bởi vì chúng tiết lộ về cách thức ăn uống của các loài động vật, và trong trường hợp này, đó là những loài thực vật ở xung quanh nơi sinh sống của khủng long. Vài năm trước, khi các nhà khoa học phân tích nó, họ tìm thấy một thứ gì đó rất kỳ lạ. Bên dưới kính hiển vi, các nhà khoa học đã nhìn thấy mảnh vụn của một loài thực vật. Hoa văn của nó rất đặc biệt, có hình dạng 8 mấu nhỏ. Và họ rất ngạc nhiên khi phát hiện nó mang những đặc điểm chung của một họ cây. Đó là loài cỏ dại. Đó là khoảng 66 triệu năm về trước. Bằng chứng về loài cỏ cổ xưa nhất từng được tìm thấy có tên là Maleit. Mặc dù luôn là loài thấp bé nhạy cân, nhưng những cây cỏ vẫn tiếp tục sống để trở thành một trong những loài sinh vật quan trọng nhất trên hành tinh chúng ta.
Ngày nay ta vẫn có thể tìm thấy hậu duệ của các loài cỏ dại cổ đại. Có lẽ những cây thân cỏ có nhiều điểm tương đồng với thủy tổ của chúng. Hãy tưởng tượng chúng đang nỗ lực hết mình để phát triển bên trong khu rừng, hứng lấy từng tia sáng nhỏ len lỏi qua các tán lá khổng lồ. Quả là thú vị khi nghĩ đến hình ảnh những con khủng long với kích thước to lớn bằng cả một ngôi nhà chạy qua các khu rừng, lướt qua những bụi cỏ nhỏ. Nhưng những ngày chạy nhảy tung tăng của chúng sắp sửa không còn nữa. $65 triệu năm về trước, một hành tinh nhỏ có đường kính khoảng 10 km đã lao xuống trái đất và hủy diệt gần như toàn bộ sinh vật sống. Những cây thân cỏ đã sống sót. Nhưng đổi lại, chúng phải đối mặt với một cuộc khủng hoảng. Những gì sắp diễn ra không hề ảnh hưởng đến các loài thực vật và động vật sống trên trái đất. Thứ duy nhất phải chịu tác động đó là bầu khí quyển. Điều này đã gây ra một sự biến đổi vì những lý do rất bất ngờ. Trong không khí của chúng ta có chứa CO2. Đây là loại khí mà thực vật cần để hô hấp và duy trì sự sống. Nhưng trong khoảng giữa 50 và 30 triệu năm trước, loại khí này dần dần biến mất, đe dọa toàn bộ hệ thực vật. Tình trạng khủng hoảng khởi đầu bằng sự xuất hiện của dãy núi khổng lồ Himalaya. Đó là dãy núi lớn nhất từng được hình thành trong lịch sử trái đất. Những tảng đá nằm trơ trọi bị cuốn đi. Một số loại khoáng sản bị lôi xuống đáy biển. Tại đây chúng hút hết khí CO2 trong không khí và kết hợp cùng với đá để hình thành nên một loại đá hoàn toàn mới. Đó là đá vôi. 30 triệu năm trước, sự tăng trưởng chiều cao của các dãy núi đá tỷ lệ nghịch với lượng khí CO2. Thực tế, nồng độ CO2 thấp hơn trước gấp 6 lần, mức suy giảm quá nghiêm trọng. Và vương quốc thực vật đang đứng trước một cuộc khủng hoảng tồi tệ nhất. Không có đủ lượng CO2 cần thiết, sự sống của rất nhiều loài thực vật bao gồm cả những cây thân cỏ đang như chỉ mảnh treo chuông. Có một cách để nhìn nhận tầm quan trọng của khí CO2 đối với thực vật, đó là thông qua những máy móc của con người. Động cơ ô tô. Bởi vì cỗ máy nằm dưới nắp capo có những nét tương đồng đáng kinh ngạc với các loài thực vật. Động cơ ô tô hoạt động dựa vào hai yếu tố: xăng và oxy trong không khí. Ở bên trong động cơ, hai thứ này được kết hợp với nhau để tạo ra năng lượng cho xe vận hành. Nó được gọi là quá trình đốt cháy. Tương tự như động cơ, thực
thực vật cũng cần một loại khí để hoạt động, đó là khí CO2. Vì vậy, đối với thực vật, sự sụt giảm lượng CO2 cũng giống như động cơ ô tô thiếu oxy. Các loài thực vật khi thiếu CO2 sẽ trở nên kém phát triển. Tuy nhiên, những cây thân cỏ đã khéo léo tiến hóa thành một hình thái mới. Lại một lần nữa, chúng có sự tương đồng với động cơ. Trong này có một chi tiết máy mà bất cứ thợ sửa xe nào cũng dễ dàng nhận ra. Nó có nhiệm vụ bơm nén khí oxy vào buồng máy, đó là bộ tăng áp động cơ. Nhiều oxy hơn đồng nghĩa với việc xăng sẽ cháy mạnh hơn, tức là công suất máy sẽ lớn hơn. Tiến hóa có nghĩa là tạo ra những giải pháp tối ưu nhất. Và một trong số các loài thực vật, những cây thân cỏ đã biến sự khủng hoảng thành một cơ hội. Ví dụ như loài cỏ voi, một trong những loại thực vật sinh trưởng nhanh nhất thế giới. Chỉ trong vòng 3 tháng, nó đã cao tới 4 mét, tức là mỗi ngày nó cao thêm hơn 4 cm. Sức tăng trưởng kỳ lạ này chỉ có thể xảy ra ở một loài đã tiến hóa từ hơn 30 triệu năm trước. Với kiểu mẫu thiết kế cực kỳ hiệu quả, nếu là một thợ máy, chắc chắn bạn sẽ bị thổi bay. Loại cỏ mới có sức phát triển tương đương với một bộ tăng áp gắn trong các ngọn lá. Quá trình quang hợp xảy ra bên trong tế bào của lá. Đó là nơi khí CO2 được kết hợp với nước để tạo ra đường. Nhưng loại cỏ mới còn tạo ra một phụ gia nữa. Những vòng tròn xung quanh những tế bào chuyên biệt được gọi là các bọc. Nó có chức năng như một máy bơm thu nhỏ, hút và tập trung khí CO2. Vì thế, mặc dù có ít CO2 trong không khí, nhưng cỏ vẫn phát triển vượt trội hơn những loài thực vật khác. Tuy nhiên, các khu rừng vẫn giành quyền kiểm soát. Những loài cây to lớn cũng sống sót qua thảm họa. Và những kẻ bị lép vế hơn đã phải sử dụng đến loại vũ khí mới. Tám triệu năm trước, khí hậu bị biến đổi. Phần lớn bề mặt trái đất trở nên khô cằn hơn bao giờ hết. Đó là thời khắc mà các loài cây thân cỏ đã chờ đợi bấy lâu nay. Chúng đã phát triển theo một cách riêng biệt để trở nên cực kỳ dễ cháy. Khi khô lại, chúng giống như những mồi lửa. Chỉ cần một tia sét đánh xuống, ngày nay có một nơi lý tưởng để quan sát xem chuyện gì đã xảy ra trong 8 triệu năm về trước. Nơi đây tại công viên quốc gia Nam Phi, các nhân viên kiểm lâm thận trọng đốt những ngọn lửa lớn để cai quản vùng đất. Đây là cơ hội tuyệt vời cho đội trưởng đội cứu hỏa Chris Austin chứng kiến cách ngọn lửa bùng lên từ cỏ dại như thế nào.
Ông ấy cung cấp tọa độ cho trực thăng để họ thả những viên hóa chất gây cháy xuống bãi cỏ và thực hiện một nhiệm vụ sét đánh nhân tạo. Những viên hóa chất sau khi rơi xuống sẽ mất khoảng 46 giây để xảy ra phản ứng. Hỗn hợp bao gồm permanganate, kali và cồn. Nó sẽ bắt lửa và bốc cháy. Chúng tôi thả những viên hóa chất cách nhau 10 mét. Khi cháy, chúng sẽ tạo thành một đường thẳng nối liền nhau. Nó sẽ trở thành một bức tường lửa. Ngọn lửa cháy trên đồng cỏ lan nhanh hơn rất nhiều so với những gì Chris Austin đã từng trải nghiệm trước đó. Đám cháy dữ dội nhất mà tôi từng được thấy, nó lan với tốc độ hơn 3 mét một giây, quả thực là rất nhanh. Ta không thể chạy kịp. Cháy cỏ khô rất nguy hiểm vì nó lan quá nhanh. Và khi hướng gió thay đổi, ngọn lửa cũng đổi chiều ngay lập tức. Nhưng đó chưa phải là tất cả. Cỏ khô cháy theo một cách rất đặc biệt, làm kinh hoàng kẻ thù của nó. Để tìm hiểu thêm về đặc tính riêng biệt này, một nhà khoa học đã tình nguyện tiến vào trong lòng ngọn lửa. Sẵn sàng để hẹn hò chưa? Rồi. Tiếp theo là gì? Chúng tôi muốn đảm bảo sự an toàn cho anh. Cảm ơn. Mặc bộ đồ cứu hỏa này anh có thể yên tâm rồi. Bộ đồ này dùng trong các nhà máy lọc dầu và các khu công nghiệp. Nó được thiết kế để một người có thể ở bên trong ngọn lửa trong vài phút. Nó có tên là quần áo chịu nhiệt. Khi bước vào ngọn lửa, thiết bị cảm biến nhiệt sẽ kết hợp với máy quay tầm nhiệt để vén bức màn bí mật khi có cháy. Cỏ cháy rất khác biệt so với những đám cháy khác. Thiết bị đọc cho thấy vùng có nhiệt độ cao nhất là phần màu trắng trên hình ảnh, không phải ở cỏ mà cách đó 1 mét phía trên. Nhiệt độ ở đây vào khoảng hơn 360 độ C. Cỏ dễ bắt lửa hơn các loài thực vật khác và biến thành một loại khí rất nhẹ. Loại khí này bay lên trên và cháy với nhiệt độ cao hơn cả cỏ, biến nó trở thành một trong những vụ cháy nhanh nhất và dữ dội nhất trong tự nhiên. Quả là một vinh dự khi được nắm tay đi dạo vài vòng với lửa. Bình thường nếu mắc kẹt ở trong thì chắc bây giờ tôi đã thơm phức. Ban đầu tôi vẫn nghĩ những đám cháy kiểu này sẽ lan ra khắp cả vùng. Nhưng thực tế nó như một bức tường lửa lao qua tất cả mọi thứ. Tôi thấy khá tiếc khi nhìn những cây xanh kia. Ngày tiếp theo, ngọn lửa vẫn cháy âm ỉ. Đúng là rất lạ kỳ. Tại sao các thân cây cỏ lại tiến hóa để làm đồng minh của lửa? Điều này sẽ tàn phá tự nhiên và hủy hoại đời sống của các loài thực vật. Như thế chẳng khác nào tự sát. Cỏ không những tạo điều kiện cho lửa bắt cháy, chúng còn được thiết kế để tồn tại trong lửa. Thực tế, chúng là loài thực vật chịu nhiệt tốt nhất trên trái đất. Nguyên nhân khiến cỏ có thể tồn tại không nằm trên mặt đất mà là ở bên dưới. Nếu bóc lớp vỏ trên thân, ta có thể thấy một chồi nhỏ ẩn bên trong lớp vỏ dày và nó vẫn còn sống. Nhìn xem, chỉ 2 tuần nữa thôi, cỏ nơi đây sẽ lại xanh tốt như xưa. Nhưng mọi thứ khác chẳng hạn như cái cây này thì đã chết. Trong hoàn cảnh này, cỏ chắc chắn được tôn lên làm ông chủ.
Ngọn lửa đóng vai trò kiểm soát các cây giống con, vì thế chúng giữ cho số lượng cây xanh trong vùng ở mức vừa phải. Nếu không có lửa, hệ thực vật của vùng này sẽ suy tàn. Cỏ sẽ chết dần, các cây giống có cơ hội mọc lên và vượt quá chiều cao nhất định. Khi đó lửa mất vai trò kiểm soát. Cỏ phát triển mạnh nhờ có lửa. Nếu ta không cho lửa cháy thì hệ thực vật cỏ sẽ thụt lùi. Đúng hơn là chúng trở nên yếu đi. Rất có thể đây là khung cảnh cách đây 8 triệu năm trước, khi những cây cỏ được tái sinh và tái phát triển. Chỉ có điều chúng thực hiện quá trình này nhanh hơn rất nhiều so với những giống cây khác. Sau cuộc tấn công dữ dội này, những khu rừng bắt đầu bị phân chia. Một phần đất thuộc về họ cây cỏ. Chúng đã chinh phục được vùng lãnh thổ xưa kia của các loài thực vật khác. Cỏ ngày càng lan rộng, biến trái đất trở thành một hành tinh rất dễ phát hỏa. Một thế giới với hàng triệu loài thực vật đỏ rực lửa và tro đen bay mù trời trong hàng trăm nghìn năm. Đối với các loài cây khác, đây là sự tận diệt. Cả thế giới chìm trong lửa. Để giải quyết thách thức này, một cuộc cách mạng đã mở ra nhằm thay đổi bộ mặt của hành tinh. Nhưng cỏ không những là loài thực vật tự tái tạo, nó còn có khả năng biến đổi thế giới của động vật. Làm thế nào chúng ta biết được điều này? Những tác động của cỏ trong quá trình xâm lấn được phát hiện theo cách ngắn gọn nhất của khoa học biện chứng. Một trong những bằng chứng được tìm thấy ở vùng Bắc Mỹ. Và bằng chứng này là do loài ngựa đã tiết lộ. Khi động vật ăn thực vật, carbon của thực vật sẽ được hấp thụ vào lớp men răng. Vì vậy, nghiên cứu những dấu vết của carbon trong răng sẽ cho ta biết liệu các loài động vật ăn cỏ đã ăn lá cây hay ăn loại cỏ mới. Don Gayton là một nhà sinh thái học. Chúng tôi khá may mắn khi khám phá ra rằng trong men răng của ngựa ghi lại chính xác những gì chúng ta đã ăn. Đồ thị này là kết quả phân tích khoa học men răng của những con ngựa sống ở vùng Bắc Mỹ. Nó sẽ đưa chúng ta quay trở lại nơi đây 8 triệu năm về trước, khi loài ngựa còn đang gặm những cành cây trong rừng. Chúng nhấm nháp lá trong những bụi cây, rồi bất chợt lại xuất hiện thành phần của cỏ trong chế độ ăn của ngựa. Sự thay đổi đột ngột này không chỉ hạn chế trong phạm vi vùng Bắc Mỹ. Nó đã xảy ra ở Nam Mỹ, châu Phi, châu Á. Trong vòng 1 triệu năm, các loài động vật ăn cỏ trên khắp thế giới đã thay đổi cách thức ăn uống để chúng bắt đầu chuyển sang ăn loại cỏ mới. Các bằng chứng cho thấy cách đây 6 triệu năm, cỏ đã ngự trị trên mặt đất, ảnh hưởng đến rất nhiều loài động vật. Và nó có liên quan đến một đặc tính khác của cỏ. Phần lớn trong số chúng ta, ai cũng từng một hoặc nhiều lần bị đứt tay khi cọ vào lá cỏ. Thực ra nguyên nhân đến từ một thứ gì đó phủ trên bề mặt cạnh của lá. Cỏ chiết xuất ra một loại khoáng chất có tên là dioxide silic có trong đất.
Loại khoáng chất này biến thành các lưỡi dao nhỏ xíu xếp thành hàng trên bề mặt lá. Đó là một hình thức tự vệ để ngăn không cho các loài động vật ăn chúng. Mặc dù chính những thứ vũ khí nhỏ xíu này là một trong những nguyên nhân dẫn đến sự tuyệt chủng của loài voi mammoth. Thế giới vẫn còn vô số những loài động vật ăn cỏ khác, trong đó phải kể đến loài tê giác khổng lồ. Những con thú nặng đến 20 tấn này là loài có vú lớn nhất từng xuất hiện trên trái đất. Chúng ăn thực vật và cây bụi, nhưng khi nguồn thức ăn của chúng biến mất, loài động vật này chết dần. Ở Bắc Mỹ, chỉ tính riêng cỏ đã dẫn đến sự tuyệt chủng của hơn một nửa số loài động vật có vú ăn cỏ. Tuy nhiên, một số loài ăn cỏ khác lại phát triển mạnh, và công việc của Don Gayton là tìm hiểu thế nào mà hàm răng đã giúp chúng xử lý những ngọn cỏ sắc cạnh đó. Quan sát phần xương đầu của giống ngựa hiện đại, có thể thấy chúng sở hữu những chiếc răng lớn, phẳng, có sức chịu đựng tốt, cho phép chúng ăn thoải mái loại cỏ chứa nhiều khoáng chất dioxide, tách khoáng chất ra để cỏ dễ tiêu hóa hơn. Sáu triệu năm trước, sự ngự trị của những cây thân cỏ đã gây ra cái chết của rất nhiều loài động vật. Trong khi những thế hệ mới đang được hình thành, đó là loài ăn cỏ hết sức gần gũi với con người ngày nay. Nhưng đó mới chỉ là sự khởi đầu. Bởi vì nếu tồn tại những loài vật ăn cỏ có khả năng hấp thụ loài cỏ giàu dioxide silic, thì toàn bộ chỗ khoáng chất đó hẳn phải được chuyển đến một nơi nào khác. Ví dụ như trong phân. Những đàn động vật ăn cỏ cho ra hàng tấn chất thải mỗi ngày. Nó bị nước sông cuốn trôi và ra tới biển, mang theo toàn bộ lượng khoáng chất dioxide silic chứa trong đó. Khi ra tới biển, mọi thứ lại bắt đầu đổi khác. Vì những sinh vật ở ngoài biển rất mê loại khoáng chất dioxide silic. Những loài sinh vật này bé nhỏ, chiều dài chỉ khoảng vài trăm mm. Đó là tảo cát thuộc họ tảo xanh. Tảo cát có hình dáng rất mong manh, trông giống như một công trình kiến trúc của người ngoài hành tinh. Nhưng về bản chất, khung xương của chúng được làm từ dioxide silic. Năm triệu năm trước đây, chúng hấp thụ một lượng dioxide silic khổng lồ có trong cỏ. Tảo cát giữ vai trò cốt yếu bởi vì chúng hình thành nên chuỗi thức ăn dưới đại dương. Sự xuất hiện ngày càng nhiều của tảo cát cũng kéo theo một lượng lớn cá trồng và cá trích tới để ăn tảo. Chúng lại thu hút những loài thú ăn thịt như chim biển, cá heo và cả những thợ săn lớn hơn. Nhưng vai trò của chúng quả thực rất cần thiết. Khi chúng xuất hiện, trông giống như những đóa hoa màu xanh khổng lồ. Những đóa hoa này nở ra và che mất một phần của đại dương. Tảo cát có màu xanh vì cơ thể chúng cũng có chất diệp lục như loài thực vật. Và cũng giống như thực vật, chúng đều thải ra khí oxy. Tảo cát quang hợp sản xuất ra khoảng 1/4 lượng oxy trong không khí. Nên cứ mỗi 4 lần hô hấp, ta lại hít vào một lượng oxy của tảo cát. Chúng thực sự là những lá phổi của đại dương. Những gì mà loài cây thân cỏ đã đạt được 5 triệu năm trước rất đáng phục. Hành tinh đã từng bị bao phủ bởi rừng rậm, giờ đây lại bị những loài thực vật nhỏ bé giành quyền kiểm soát.
8.000 loài cây thân cỏ khác nhau phủ lên 1/4 bề mặt trái đất. Chúng quyết định sự sống và cái chết của các loài động vật. Về cơ bản, chúng cũng góp phần biến đổi cả đại dương và đóng vai trò thiết yếu trong việc hình thành nên bầu không khí của chúng ta. Và có lẽ loài thực vật đặc biệt này còn có một tầm ảnh hưởng lớn hơn nữa. Chúng tác động tới chúng ta, loài người. Đây là thảo nguyên ở châu Phi. Nó đã trở thành một phần của trái đất từ khi loài vượn, tổ tiên của chúng ta mới xuất hiện. Vì sao cách đây 5 triệu năm, một nhóm những con vượn rời bỏ rừng cây để tìm đến vùng thảo nguyên và phát triển để rồi sau này tiến hóa thành loài người như bây giờ? Những con tinh tinh có thể là cho chúng ta biết câu trả lời. Không giống như phần lớn loài tinh tinh ở châu Phi, những con tinh tinh đến từ Mongolia này sống trên những đồng cỏ. Đó là lý do vì sao chúng thu hút sự tò mò của nhà nhân loại học Jean Piaget. Niềm yêu thích lớn nhất của cô là nghiên cứu các hành vi đặc biệt của loài tinh tinh này và những gì có thể đã xảy ra trong quá trình tiến hóa của loài người. Jean đã bỏ 10 năm để nghiên cứu về loài tinh tinh Mongolia. Đây là địa điểm đầu tiên để cho những con tinh tinh làm quen với sự hiện diện của chúng ta, để ta có thể đi theo chúng, nghiên cứu sự biến đổi thói quen, môi trường tác động đến hành vi một cách rõ rệt. Vì vậy, tất cả những đặc điểm khác nhau giữa loài tinh tinh sống ở đây và loài tinh tinh sống trong rừng đều có thể liên hệ ngược với môi trường sống của chúng. Tôi nghĩ những con tinh tinh sống ở đây khá thông minh, có thể hơi thiên vị một chút, nhưng quả thực chúng có trí thông minh tương đối cao và chúng phải thích nghi với môi trường sống mới. Có lẽ chúng ta sẽ khám phá được những điều vô cùng thú vị ở đây. Những con tinh tinh Mongolia sở hữu các thuộc tính của con người. Chúng sử dụng công cụ rất thành thạo, ví dụ như dùng que để bắt mối. Rất nhiều tinh tinh ở châu Phi cũng bắt mối với cách này. Tuy nhiên, những con tinh tinh ở đây làm tốt hơn nhiều. Nhưng điều khiến chúng trở nên cực kỳ đặc biệt, đó là chúng sở hữu một khả năng săn bắt khác. Đây có lẽ là phát hiện tuyệt vời nhất của chúng tôi. Những con tinh tinh biết dùng công cụ để săn bắt. Chúng tôi chưa từng nghĩ đến điều này. Từ trước tới nay chỉ có con người mới làm được điều này. Chúng tạo ra những cành cây có hình thù như cây lao, rồi dùng nó thọc vào bên trong hốc cây. Đó là nơi sinh sống của một loài linh trưởng khác có tên là vượn mắt to đuôi dài. Jean đã ghi lại những hành vi đặc biệt này. Đây là lần đầu tiên những thước phim xuất hiện. Nó cho thấy một con tinh tinh đang dùng cái lao tự chế để đâm và giết một loài động vật có vú nhỏ, một con vượn mắt to đuôi dài. Tôi yêu thích những con tinh tinh và tôi thực sự muốn tìm hiểu về chúng vì quyền lợi của tinh tinh. Nhưng một trong những nguyên nhân chính đó là tôi muốn khám phá những gì đã xảy ra trong từ 4 đến 6 triệu năm về trước, khi những con khỉ đi bằng hai chân đầu tiên thuộc họ người xuất hiện và sống ở môi trường tương tự như ở vùng đồng cỏ. Tôi nghĩ có lẽ những con tinh tinh này có thể cho chúng ta biết điều gì đó. Loài tinh tinh ở Mongolia là loài duy nhất trên thế giới từng được chứng kiến sử dụng lao để săn bắt động vật có vú. Jean tin rằng sở dĩ chúng có những hành vi như vậy là để đối phó với sự khô cằn ở vùng đồng cỏ. Sống trong môi trường bất lợi hơn so với ở trong rừng, vì thế chúng phải trở nên thông minh hơn. Và Jean đã khám phá ra một hành vi đặc biệt cuối cùng của những con tinh tinh này.
Nó cũng tiết lộ thêm nhiều bí ẩn về quá trình tiến hóa của tổ tiên con người khi thoát khỏi rừng rậm. Đây thực chất là một đoạn phim tôi đã quay vào mùa mưa. Và những con tinh tinh đang sống ở vùng đồng cỏ. Ở trong đó, chúng bị cỏ che khuất tầm nhìn. Vì vậy, chúng phải đứng lên để quan sát xung quanh. Đúng là cách duy nhất để chúng có thể trông rõ mọi thứ, nên ta sẽ được chứng kiến điều này khá thường xuyên. The environment, the grassland that is driving the differences in behavior that we see here. Rất nhiều nhà khoa học nghĩ rằng đây có lẽ là những hình ảnh tái hiện lại lần đầu tiên loài thủy tổ của chúng ta tự đứng trên vùng đồng cỏ. Điều này giúp chúng ta quan sát thấy các loài thú ăn thịt và cả con mồi. Và sau cùng là tiến hóa để bước đi. Tôi nghĩ nó đã cho ta thấy những hình ảnh về người tiền sử khi sống ở vùng đồng cỏ. Hơn 5 triệu năm sau, những người khỉ tiếp tục tiến hóa ở châu Phi cho tới khi trở thành người tinh khôn. Và rồi cách đây 100.000 năm về trước, giống người mới, hay nói cách khác chính là loài người chúng ta ngày nay, bắt đầu di cư sang những phần còn lại của thế giới. Vào thời điểm đó, tổ tiên của chúng ta làm công việc săn bắt hái lượm. Họ chia thành các nhóm gia đình nhỏ và sống một cuộc sống rất khó khăn. Săn thú hoang, hái quả mọng và rễ cây để ăn. Nhưng cỏ dại vẫn tiếp tục tác động lên loài người. Chúng đã châm ngòi cho cuộc cách mạng vĩ đại nhất trong lịch sử loài người. Không phải ở châu Phi mà là ở đây, vùng phía nam của Thổ Nhĩ Kỳ, nơi mà các nhà khảo cổ tin rằng họ đã khám phá được nguyên nhân xảy ra của cách mạng đó. Nơi này được gọi là ngôi đền Göbekli Tepe. Nó là một trong những địa điểm thu hút các nhà khảo cổ nhất bởi nơi đây tồn tại những công trình cổ xưa nhất trên thế giới. Chúng có niên đại lâu hơn gấp 3 lần những kim tự tháp đầu tiên của Ai Cập cổ đại. Bí ẩn ở đây là gì? Ai đã xây nên ngôi đền Göbekli Tepe này? Và quan trọng hơn cả, làm thế nào để họ xây dựng được nó? Công trình kiến trúc kỳ lạ này đã 12.000 năm tuổi. Nó bị chôn vùi và mãi đến năm 1994 mới được phát hiện. Người đã khai quật nó là nhà khảo cổ Klaus Schmidt. Ở đây chúng ta được chiêm ngưỡng một kiệt tác của những người thợ lành nghề. Đây hoàn toàn được tạo nên từ bàn tay con người, rất chi tiết công phu. Ở đây còn có tượng của một con báo. Điều quan trọng là ở đây chưa từng xuất hiện hình vẽ khuôn mặt. Tất cả bọn họ đều không có mặt. Vậy họ là ai? Chúng ta đang ở một chương trong lịch sử thế giới mà chưa một ai từng biết đến. Để xây dựng ngôi đền Göbekli Tepe với những khối cự thạch nặng trên dưới 50 tấn, cần phải có một đội ngũ công nhân hùng hậu và kỷ luật tốt. Cách đây 12.000 năm, thế giới vẫn ở trong kỷ đồ đá. Đó là khoảng thời gian con người mới chỉ biết săn bắn hái lượm và sống thành từng bầy nhỏ. Làm thế nào mà họ có thể xây dựng nên một ngôi đền khổng lồ như vậy? Câu trả lời nằm ở cách đó không xa.
Bên ngoài ngôi đền Göbekli Tepe là dãy núi Karakada. Một điều gì đó đã xảy ra ở đây và thay đổi mãi mãi thế giới của chúng ta. Tất cả xuất phát từ một loài cỏ đặc biệt. Đó là một loại cây lúa mì cổ đại, sinh trưởng hoàn toàn trong tự nhiên và cho đến giờ vẫn như vậy. Nó được gọi là lúa mì dại. Việc thu hoạch lúa mì dại là cả một vấn đề lớn. Evren Kabi là một chuyên gia về giống lúa mì thời cổ xưa. Khi lúa mì chín, chỉ cần chạm nhẹ lên đầu cây lúa mì cũng làm nó vụn ra. Chính vì thế nên tôi không nghĩ có thể dùng nó để làm bánh mì. Rất khó để nhặt lại những hạt lúa mì rơi trên mặt đất. Chúng rất dễ phân tán chỉ bằng áp lực hoặc thậm chí là gió. Chúng vỡ vụn ngay lập tức. Các bạn có thể thấy đấy, chúng đều tan rã ra. Mặc dù không ai để ý đến, nhưng tất cả mọi thứ đã thay đổi chỉ sau một sự kiện mang tính quyết định. Cây lúa mì dại đã có một quá trình biến đổi gen nho nhỏ. Chỉ một gen duy nhất của một loài cây độc nhất. Dấu vết của sự đột biến gen đã được các nhà khảo cổ lần theo tới đây, chỉ cách ngôi đền Göbekli Tepe 30 km. Nếu nhìn kỹ hơn, ta sẽ nhận ra sự khác nhau giữa hai loại lúa mì. Ở lúa mì tự nhiên có lớp màng cellulo đặc biệt giữa cuống, hạt tách ra khi chín. Điều này giúp cho hạt rơi xuống. Còn với hạt lúa mì biến đổi gen, lớp màng cellulo này vẫn còn lại như một lớp vỏ cứng. Có nghĩa là hạt lúa mì mới không bao giờ tách vỏ. Do biến đổi gen, lớp vỏ của hạt trở nên chắc hơn nhiều, khiến cho việc phát tán hạt cũng khó khăn hơn. Liệu việc phát tán hạt bị hạn chế có phải là một điều tốt hay không? Câu trả lời là không, hoàn toàn không tốt. Vậy thì ai sẽ được hưởng lợi từ điều này? Chỉ có con người, một nhóm nhỏ sinh vật cao cấp trên thế giới này. Do hạt vẫn nằm lại trên thân cây sau khi lúa chín, nên không chỉ những cư dân ở đây có thể thu hoạch được nhiều hạt hơn, họ còn có thể dùng chúng để trồng. Đó chính là buổi bình minh khi con người bắt đầu trồng lúa mì. Tôi đang cầm trên tay cây lúa mì cổ đại được con người trồng. Nó được phát hiện trong một cuộc khảo cổ. Có thể nói nó rất quý, vì đây là cây lúa mì lâu đời nhất trên thế giới. Lúa mì cho chúng ta bột mì, một loại lương thực giàu năng lượng và có thể mang đi được. Bánh mì có thể được chia ra, cất giữ và bánh mì còn có thể mang lại một điều gì đó to lớn hơn. Bí ẩn về Göbekli Tepe đã được khám phá. Để xây dựng Göbekli Tepe, tổ tiên của chúng ta từ thời kỳ đồ đá đã quay lưng lại với việc săn bắn hái lượm. Họ trở thành những người nông dân đầu tiên.
Cách đây 12.000 năm, họ bắt đầu tự làm bánh mì bằng nguyên liệu từ loại cỏ mà chúng ta vẫn gọi là lúa mì. Nhờ vậy, họ có đủ lương thực nuôi cả một lực lượng lao động hùng hậu để xây dựng những công trình khổng lồ như ngôi đền thờ với những đường nét tinh xảo nhất. Trước đó, con người vẫn sống nhờ vào việc săn bắn hái lượm. Và giờ đây, nơi này đã đánh dấu sự kết thúc của thời kỳ đó, mở ra một kỷ nguyên mới. Những người sống ở đền Göbekli Tepe và cả những người dân sống trong làng là những người đầu tiên biết làm bánh mì. Đây là bước ngoặt trong lịch sử loài người. Con người lúc này đã phát minh ra một cách mới để tận dụng các giá trị của thực vật. Và khi đã được phát minh ra thì việc tích trữ không còn cần thiết nữa, vì nông nghiệp giúp chúng ta có thể cung cấp lương thực cho những nhóm người ngày một đông hơn để xây dựng các ngôi làng, thị trấn và thậm chí là các thành phố. Trong suốt những tập phim vừa rồi, chúng ta đã biết được thực vật cung cấp oxy trong khí quyển cho chúng ta ra sao. Chúng ta cũng khám phá ra tác động của cây cối đối với vương quốc của các loài động vật như thế nào. Chúng ta quan sát những bông hoa nở ra, tô điểm cho thế giới chúng ta thêm màu sắc. Và với chúng ta, các loại cây cỏ đóng vai trò quan trọng nhất. Chúng giúp cho sự tiến hóa của tổ tiên chúng ta từ xa xưa và giúp chúng ta tạo dựng nền văn minh nhân loại. Thực vật có một vai trò quan trọng trong sự hình thành và phát triển của hành tinh chúng ta.